Misamisu again. It's so nice to meet you today. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Misamisu Cô Giáo Núi Rừng. Hôm nay mình sẽ chia sẻ đến các bạn những cái câu nói để chúng ta có thể nói về mục tiêu của chúng ta. Các bạn hãy sẵn sàng theo dõi video này với mình và tìm hiểu xem những cái cách để chúng ta có thể nói về mục tiêu của mình nha. Đầu tiên đó, cái mục tiêu mà hầu hết tất cả mọi người mà trưởng thành đều đặt ra đó chính là gì biết không? Đó chính là thoát hết khỏi nợ nần. Thoát khỏi nợ nần tiếng Anh sẽ là get out of debt. Và như vậy bạn muốn nói là ước gì năm nay mình thanh toán hết nợ thì bạn sẽ nói là I wish I could get out of debt this year. I wish I could get out of debt this year. Nhớ nha, thoát khỏi nợ nần là get out of debt. I wish I could get out of debt this year. Thoát hết nợ nần rồi thì bắt đầu tích lũy được tiền bạc. Và khi chúng ta bắt đầu tích lũy được tiền bạc thì chúng ta muốn mục tiêu của mình là trở nên giàu có và trở nên tự do tài chính. Cụm từ trở nên tự do tài chính sẽ là be financially independent. I hope to be financially independent. Mục tiêu của người lớn nói xong rồi. Bây giờ nói qua mục tiêu của mấy bạn mà vừa mới 18 tuổi, mới vừa học xong cấp 3. Thì sẽ có bạn là ơi, ước gì mình được dọn ra khỏi nhà ba má, ước gì mình được ở riêng. Câu này trong tiếng Anh bạn sẽ nói là I hope to get my own place. I hope to get my own place. Hoặc bạn cũng có thể nói là I wish I could move out of my parents' home. I wish I could move out of my parents' home. Mục tiêu của người lớn xong rồi, mục tiêu của con nít mới trưởng thành xong rồi. Bây giờ nói tới mục tiêu của các bạn trẻ mới tốt nghiệp đại học nha mấy bạn. Các bạn trẻ mới tốt nghiệp đại học thì thường sẽ có mục tiêu là muốn tìm được công việc phù hợp, muốn quản lý tài chính thật là tốt. Thì như vậy cái mục tiêu mà có thể đạt được công việc phù hợp thì tiếng Anh mình sẽ nói là I'd like to get a good job. I'd like to get a good job. Rất là đơn giản ha. Bây giờ muốn quản lý tài chính thiệt là tốt thì bạn sẽ nói là I hope to manage my money well. I hope to manage my money well là biết cách quản lý tài chính. I wish to manage my money well. I wish I could find a good boyfriend. I wish I could find a good girlfriend. Mục tiêu có người yêu. I wish I would be no longer single. I wish I would be no longer single. Ước gì mình đừng có ế nữa. I wish I would be no longer single. Tiếp theo đó là cái mục tiêu rất là chung của chị em phụ nữ. Chị em phụ nữ thì ai cũng muốn có dáng đẹp, dáng chuẩn đúng không? Câu này tiếng Anh mình sẽ nói là I wish I could be in better shape. I wish I could be in better shape. Hoặc là nói một cách khó nghe hơn thì là muốn giảm cân đó nha. I hope to lose weight. I hope to lose weight. Có người giảm cân thì cũng có người thèm lên cân muốn chết luôn. Thèm lên cân, ước gì mình được lên cân. I'd like to gain some more weight. I'd like to gain weight. Hoặc các bạn cũng có thể nói là I'd like to gain some more weight. Bận rộn quá, bây giờ mục tiêu của mình là phải dành thời gian nhiều hơn cho gia đình, phải đi du lịch nhiều hơn với mấy đứa nhỏ mới được. I want to do some more traveling with my family. I want to do some more traveling with my family. I want to spend more time with my children. I want to spend more time with my children. Muốn dành nhiều thời gian hơn cho mấy đứa nhỏ. Dành
cả một đời để mà làm việc rồi thì mục tiêu khi về già của chúng ta thường sẽ là về quê trồng rau nuôi cá. I wish I could live close to the nature and do farming every day. Ước gì mình được sống gần gũi với thiên nhiên và hàng ngày trồng rau nuôi cá. I wish I could live close to the nature and do farming every day. Live close to nature là sống gần gũi với thiên nhiên, và do farming là làm những cái công việc liên quan tới trang trại, các bạn, trồng rau, tưới cây, trồng hoa này kia ha, nuôi gà gì đó sẽ là do farming. So, I wish I could live close to the nature and do farming every day. Như vậy là bạn đã cùng mình tìm hiểu được rất là nhiều cái cách để chúng ta có thể nói về những cái mục tiêu khác nhau của chúng ta. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho bạn cách để hỏi về mục tiêu của người khác. Bây giờ bạn muốn hỏi là sắp ra trường rồi đó, vậy có mục tiêu gì chưa? Thì bạn sẽ hỏi là Do you have any goals for after you graduate? Do you have any goals for after you graduate? Hoặc bạn cũng có thể hỏi là Do you have any plans after graduation? Tốt nghiệp xong có kế hoạch gì chưa? Do you have any plans after graduation? Hai đứa cưới xong định làm gì? Hai đứa cưới xong định làm gì? Do you have any plans after your marriage? Do you have any plans after your marriage? Sắp tới về hưu rồi đó, chị thì có dự định tính toán làm gì chưa? Về hưu rồi có dự định làm gì chưa? Thì bạn sẽ hỏi là Do you set any goals after you retire? Do you have any goals after you retire? Như vậy là khi để hỏi về mục tiêu của một người, các bạn có những cách hỏi sau đây. Thứ nhất sẽ là What are your goals? What are your goals? Thứ hai sẽ là What do you wish you could do? What do you wish you could do? Cách hỏi thứ ba What do you like to do? What do you like to do? Và cách hỏi thứ tư What do you hope to do? What do you hope to do? Như vậy là bạn đã cùng mình tìm hiểu rất là nhiều những cái cách để chúng ta có thể nói về mục tiêu của bản thân. Và bạn nhớ là chúng ta phải lên mục tiêu và thực hiện ngay. Các bạn nha, lên mục tiêu sẽ là set goal. So you have to set goal for yourself. Như vậy là chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu tất tần tật những cái cách hỏi cũng như là cách để chúng ta có thể nói về mục tiêu của chúng ta. Mình xin ngừng video của mình tại đây và chúc cho mục tiêu của bạn sớm thực hiện được bạn nha. Các bạn nhớ subscribe kênh Misamisu cô giáo núi rừng để nhận được những bài học tiếng Anh bổ ích như thế này, những từ vựng đơn giản, những cấu trúc câu trong giao tiếp thường ngày. Xin chào và hẹn gặp lại.